Ngọn đèn mang tên Duhan lần đầu tiên được thắp sáng vào mùa hè năm 1993 là một phân xưởng nhỏ với vài công nhân sản xuất. Thời điểm đó, hàng chục doanh nghiệp chiếu sáng chủ yếu đến từ Đài Loan và Trung Quốc đang thống lĩnh thị trường trong nước. Đối với một cái tên mới ra đời như Duhan khi ấy thì để tồn tại được cũng là một bài toán khó. Việc giành lại thị trường tưởng như không thể trước áp lực về cạnh tranh giá cũng như mẫu mã sản phẩm. Tuy khởi đầu từ gian khó, lại đi qua hàng chục cơn khủng hoảng kinh tế, Duhan vì thế mà được tôi luyện, từng bước một khẳng định vị thế của ngọn đèn thương hiệu Việt. Sau 10 năm liên tục mở rộng quy mô, đến tháng 7 năm 2003, Duhan chính thức khởi công xây dựng nhà máy trên khuôn viên 18.000 m² tại cụm Trung An, khu công nghiệp Mỹ Tho, Tiền Giang. Đấy là dấu mốc quan trọng của không chỉ Duhan mà cả ngành chiếu sáng trong nước, bởi lần đầu tiên một doanh nghiệp tư nhân trong ngành đưa quy mô sản xuất thiết bị chiếu sáng lên một tầm quy mô mới với dây chuyền máy móc hiện đại. Sự phát triển của công nghệ vật liệu chiếu sáng đã dẫn tới sự ra đời một loại đèn hội tụ đầy đủ các tính năng tối ưu nhất của đèn điện là đèn LED. Đèn LED có hiệu suất phát quang vượt trội, tuổi thọ cao gấp hàng chục lần đèn truyền thống và đặc biệt không gây hại cho môi trường. Sau hơn 5 năm nghiên cứu và đánh giá, Duhan chính thức bắt tay vào sản xuất đèn LED năm 2012. Với quy mô đầu tư 2 triệu đô la bằng vốn tự có, Duhan được thị trường biết đến là doanh nghiệp đầu tiên sản xuất chip LED, chủ động hoàn toàn trong sản xuất. Tuy nhiên đó cũng là thời điểm mà đèn LED Trung Quốc đã phủ ngập thị trường với chiến lược quen thuộc là mẫu mã nhái và giá rẻ. Không chỉ phải đối diện với cạnh tranh về giá, Duhan còn phải chịu ảnh hưởng nặng nề vì sự mất uy tín về chất lượng do đèn LED Trung Quốc gây ra. Suốt 5 năm vừa sản xuất, vừa trau dồi công nghệ, vừa xây dựng uy tín cho đèn LED, đến nay công ty mới đóng đinh được vào thị trường một thương hiệu đèn LED Việt mang tên Duhan. Minh chứng bằng một công trình tiêu biểu, tòa tháp trung tâm thương mại Bitexco chính thức chuyển đổi toàn bộ đèn huỳnh quang sang đèn LED Duhan. Sự thay đổi của một công trình mang tính biểu tượng của thành phố Hồ Chí Minh đã làm cháy lên niềm tự hào trong mỗi cán bộ công nhân viên Duhan, những con người đã ngày đêm mẫn cán, không chỉ đơn thuần để làm ra và bán đi chiếc đèn LED. Họ là những con người mang ánh sáng vào cuộc sống. Suốt 4 năm vừa nghiên cứu phát triển công nghệ, vừa nỗ lực định nghĩa những giá trị tối ưu của đèn LED cho thị trường. Cuối cùng Duhan cũng thành công khi được sự ghi nhận của thị trường về một thương hiệu khởi đầu cho kỷ nguyên chiếu sáng mới ở Việt Nam, kỷ nguyên đèn LED Việt. Đó cũng là lúc mà Duhan bất ngờ đối diện với một áp lực to lớn mới, áp lực về sản lượng. Một kế hoạch táo bạo đã được người thuyền trưởng vạch ra, đó là xây dựng lập tức 2 nhà máy mới với diện tích sử dụng lớn gấp 3, nâng công suất sản xuất lên tới 60 triệu sản phẩm một năm. Sự đồng thuận và hưởng ứng tích cực của toàn bộ cán bộ công nhân viên Duhan về đề án này đã tạo nên một cú hích mà kết quả của nó đã gây nên tiếng vang lớn trong ngành chiếu sáng trong nước. Đó là chỉ trong vòng 1 năm 2016, Duhan đã hoàn tất xây mới và đưa vào vận hành 2 nhà máy mới tại Giao Long, Bến Tre và Tân Mỹ Chánh, Tiền Giang với tổng diện tích sử dụng lên tới 50.000 m², tổng đầu tư trên 10 triệu đô la Mỹ. Cũng từ những nhà máy này, phòng nghiên cứu và phát triển của Duhan đã cung cấp ra thị trường hàng triệu những sản phẩm mới mỗi tháng với kiểu dáng và công nghệ độc quyền. Đèn LED Duhan đang từng bước thay thế, đẩy lùi các loại đèn thế hệ trước đó vào quá khứ. Đối với Duhan, mở rộng sản xuất luôn gắn liền với phát triển nòng cốt về công nghệ. Vì định hướng này mà trong năm qua, Duhan đã nhận được sự hỗ trợ không nhỏ của chính phủ Hàn Quốc trong nghiên cứu về LED, trở thành đối tác chiến lược quan trọng của tập đoàn Samsung trong sản xuất, nghiên cứu các sản phẩm chip LED. Duhan cũng được mời làm thành viên Hội đồng tư vấn chiếu sáng đô thị thành phố Hồ Chí Minh và là doanh nghiệp khoa học kỹ thuật duy nhất của Việt Nam trong lĩnh vực chiếu sáng LED. Song song với việc phát triển sản xuất kinh doanh, Duhan luôn hoàn thành trách nhiệm với cộng đồng. Mặc dù khó khăn và bận rộn với những kế hoạch lớn lao, nhưng năm 2016, hàng chục con người Duhan trên 5 chiếc xe bán tải đã đi khắp chiều dài đất nước, trao tặng nhu yếu phẩm cho hàng nghìn những mảnh đời khó khăn của lũ lụt miền Trung và bão bùng miền Bắc. Hơn chục căn nhà tình nghĩa cũng được xây dựng và trao tặng cho những mảnh đời neo đơn tại Bến Tre và Tiền Giang. Với Duhan, niềm tự hào không phải là đích đến mà là trên từng chặng đường đi. Nguồn sáng không chỉ phát ra từ bóng đèn mà từ con tim, khối óc, nhiệt huyết lao động, sáng tạo không ngừng nghỉ của từng thành viên trong đại gia đình Duhan.